Gì vậy? Chào anh. Anh ơi cho em hỏi á, là đường trung tâm BBA mình đi đường nào vậy anh? Dễ lắm đi. Người ta hỏi đường à, chỉ đường không? Anh chỉ đây. Không nghe hả? Không, lúc trước mới yêu chưa hiểu chuyện, giờ vợ chồng nhau mà ghen tuông vậy. Em chỉ nha. Ừ. Dễ lắm, bây giờ em đi tới đây nè, em thấy ngã tư, xong rồi qua phải, em gặp ba qua phải cái nữa ha, là em sẽ tới ngay cổng số 4 ngay sân vận động á, là trung tâm BB á. Dạ em cảm ơn anh nha. Không có gì. Trai quá à. Cảm ơn em. Dễ thương sao? Anh chạy lẹ lên anh. Chạy lẹ để trễ giờ. Em sợ chạy nhanh quá nguy hiểm em. Không có nguy hiểm đâu, anh cứ chạy lẹ lên. Không sao được, nguy hiểm lắm á. Không sao hết đó, anh chạy lẹ cho em. Anh không mấy mình dứt phép một cái đường mà anh. Má chỉ kiểu này mỏi cổ quá rồi.